bao giờ bạn tự hỏi tại sao có người sinh ra đã giàu có, sung sướng, mọi điều thuận lợi, trong khi có người lại khốn khó, bất hạnh từ tấm bé? Tại sao có những người sống thiện lương nhưng vẫn chịu nhiều đau khổ, còn kẻ gian ác lại ung dung tự tại? Đời người giống như một vở kịch mà mỗi người đều đóng một vai diễn riêng. Nhưng liệu những vai diễn này có phải là ngẫu nhiên hay đã được sắp đặt từ trước? Người xưa có câu, thiện ác đến lúc cũng có báo. Không phải không báo, chỉ là chưa đến lúc. Nhân quả vốn dĩ không bao giờ sai lệch, chỉ là chúng ta chưa đủ duyên để thấy rõ. Những gì ta trải qua trong đời này, niềm vui, nỗi buồn, thành công, thất bại đều có nguyên nhân từ quá khứ. Và không chỉ là quá khứ của kiếp này, mà có thể là một món nợ từ nhiều kiếp trước. Một mối duyên lành, một mối oan trái, một cuộc hội ngộ hay một sự chia ly đều không phải ngẫu nhiên. Những người bạn gặp trong đời, những yêu thương bạn có, những khổ đau bạn chịu, có thể là một món nợ tình cảm chưa trả hết, một ân oán còn dang dở. Nếu kiếp trước ta gieo nhân thiện lành, kiếp này sẽ nhận lại phúc báo. Nếu đã từng làm tổn thương ai đó, kiếp này có thể ta sẽ phải chịu cảnh tương tự để học cách thấu hiểu và trả lại món nợ xưa. Thế nên, những đau khổ mà ta đang gánh chịu không phải là sự trừng phạt, mà là cơ hội để trả nghiệp, để học bài học mà ta chưa học xong trong hành trình luân hồi. Biết được điều này, lòng ta sẽ bớt oán trách số phận, không còn quá bi lụy hay đau khổ khi đối diện với nghịch cảnh. Nhưng liệu nghiệp có thể hóa giải được không? Làm sao để sống một cuộc đời an nhiên hơn, không bị cuốn vào vòng xoáy vây trả? Hãy cùng tìm hiểu về luật nhân quả để biết cách sống đúng đắn hơn, gieo nhân lành để gặt quả thiện và nhẹ nhàng hơn trên hành trình đời này. Dưới ánh đèn vàng vọt trong quán trà nhỏ cuối phố, bà Lan ngồi trầm tư, nhìn những giọt trà nhỏ xuống đáy tách. Đã bao năm rồi, bà không gặp lại người đó, người từng là kẻ thù lớn nhất đời bà, cũng là người đã khiến cuộc đời bà thay đổi mãi mãi. Năm bà Lan 30 tuổi, gia đình bà rơi vào cảnh khốn đốn. Chồng mất sớm, bà một mình nuôi 2 con nhỏ. Nhưng điều khiến bà đau đớn nhất không phải là nghèo khó, mà là bị phản bội. Người bạn thân nhất của bà, chị Hạnh, người mà bà từng xem như ruột thịt, đã lợi dụng lúc bà kiệt quệ mà lừa bà ký vào giấy nợ, rồi chiếm đoạt căn nhà duy nhất. Trong một đêm, bà và 2 đứa con bị đuổi ra đường. Nỗi căm hận trong bà bùng lên như ngọn lửa, thiêu đốt mọi niềm tin vào con người. Bà thề rằng sẽ không bao giờ tha thứ. Cuộc sống những năm sau đó là chuỗi ngày đầy cay đắng. Bà vất vả mưu sinh, làm đủ nghề để nuôi con. Nhiều lần bà nghĩ đến việc trả thù, nhưng rồi bà lại kìm lòng vì không muốn con mình lớn lên với oán hận. Nhưng lòng bà chưa bao giờ nguôi ngoai. Rồi một ngày, bà nghe tin chị Hạnh mắc bệnh nặng. Đứa con trai duy nhất của chị vướng vào cờ bạc, bán hết tài sản, để lại chị một mình trong cảnh trắng tay. Khi hay tin, bà Lan không thấy hả hê như bà từng nghĩ. Một cảm giác kỳ lạ trào lên trong lòng, không phải là niềm vui của kẻ chiến thắng, mà là sự thấu hiểu. Bà quyết định đến bệnh viện thăm chị. Khi nhìn thấy chị Hạnh tiều tụy nằm trên giường bệnh, bà bỗng nhớ lại chính mình nhiều năm trước cũng từng khổ sở, từng bị dồn đến đường cùng. Lần đầu tiên trong đời, bà nhận ra nỗi đau không phải để oán trách, mà để học cách buông bỏ. Chị Hạnh bật khóc, nói trong nghẹn ngào: "Lan à, suốt bao năm qua, tôi luôn muốn nói lời xin lỗi. Tôi đã sai, tôi đã trả giá. Giờ tôi chẳng còn gì cả." Bà Lan nắm tay chị, không còn giận nữa. Bà nói nhẹ nhàng: "Nếu là kiếp trước tôi nợ chị, thì kiếp này tôi đã trả xong. Nếu kiếp trước chị nợ tôi, thì bây giờ chị cũng đã trả. Nhân quả chưa bao giờ sai lệch. Chuyện cũ hãy để nó qua đi." Hôm đó, bà rời bệnh viện với lòng nhẹ bẫng. Hóa ra, tha thứ không phải vì người khác, mà là để chính mình được thanh thản. Khi không còn níu giữ hận thù, mọi thứ trở nên dễ dàng hơn. Từ đó, bà Lan không còn nhắc về quá khứ với sự đau đớn hay oán trách. Bà tin rằng đời người chính là một chuỗi vây trả. Chỉ khi học được cách buông bỏ, ta mới thực sự giải thoát cho chính mình. Dưới góc nhìn của Phật giáo, không có gì trong vũ trụ này xảy ra một cách ngẫu nhiên. Mọi sự kiện, dù lớn hay nhỏ, dù vui hay buồn, đều có nguyên nhân của nó. Nếu ta gặp điều tốt đẹp, đó là kết quả của những việc thiện ta
ta đã làm trong quá khứ. Nếu ta gặp đau khổ, đó có thể là do những nghiệp xấu mà ta đã gieo từ trước. Nhân duyên vận hành theo một quy luật công bằng, không thiên vị bất cứ ai. Hãy thử quan sát một cái cây. Khi nhìn thấy cây cho hoa thơm, trái ngọt, ta biết rằng trước đó nó đã được vun trồng, chăm sóc bằng đất tốt, nước sạch và ánh sáng đầy đủ. Nếu một cái cây còi cọc, lá ố vàng, không thể kết trái, ta cũng có thể hiểu rằng có điều gì đó đã không đúng ngay từ lúc gieo hạt. Cuộc đời con người cũng vậy. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói đều giống như một hạt giống được gieo xuống mảnh đất của nhân quả. Đến khi hội đủ nhân duyên, chúng sẽ đơm hoa kết trái, tạo nên số phận của chính ta. Trong kinh điển Phật giáo có câu: muốn biết đời trước ta đã làm gì, hãy nhìn vào đời này ta đang nhận. Muốn biết đời sau ta sẽ ra sao, hãy nhìn vào những gì ta đang làm hôm nay. Điều đó có nghĩa là không ai thể thoát khỏi quy luật nhân quả. Nếu hôm nay ta sống lương thiện, biết giúp đỡ người khác, giữ tâm an lành, thì tương lai nhất định sẽ nhận lại phước báo. Ngược lại, nếu ta sống ích kỷ, tham lam, gieo đau khổ cho người khác, thì sớm muộn cũng sẽ gánh chịu những hệ quả đau đớn. Có người than trách rằng mình sinh ra đã nghèo khổ, gặp nhiều bất hạnh, trong khi có người khác lại được hưởng cuộc sống sung sướng, đủ đầy. Nhưng ít ai hiểu rằng mọi hoàn cảnh hiện tại đều là kết quả của những nhân duyên từ trước. Nếu kiếp trước ta đã sống lương thiện, bố thí, giúp người, thì kiếp này ta sẽ gặp nhiều may mắn. Nếu kiếp trước ta đã làm tổn thương người khác, chiếm đoạt của cải, thì kiếp này ta sẽ chịu cảnh thiếu thốn, khổ đau. Câu chuyện về một vị thương nhân giàu có nhưng lại bị con trai ruột bất hiếu, nhưng là một minh chứng rõ ràng về nhân quả. Ông đã dành cả đời để gây dựng gia sản, nhưng lại không chú trọng đến đạo đức và giáo dục con cái. Khi lớn lên, đứa con của ông trở thành một người ham chơi, tiêu xài hoang phí và đối xử tệ bạc với chính cha mẹ mình. Người cha đau khổ tự hỏi: tại sao tôi đã cố gắng làm việc cả đời mà vẫn phải chịu cảnh này? Nhưng rồi ông nhận ra, trong quá khứ, ông từng đối xử lạnh nhạt với cha mẹ mình, chỉ lo tích lũy của cải mà quên đi giá trị của tình thương. Và giờ đây, những gì ông nhận lại cũng giống như những gì ông đã từng làm. Hiểu được nhân quả, ta sẽ không còn trách móc số phận, không còn oán giận cuộc đời. Ta hiểu rằng mọi thứ xảy ra đều có nguyên nhân, và chúng ta có thể thay đổi tương lai bằng chính những hành động của mình hôm nay. Nếu muốn có một cuộc sống an lành, hạnh phúc, ta cần học cách gieo nhân thiện lành, sống lương thiện, biết giúp đỡ người khác, biết giữ tâm trong sạch, không tham sân si. Trong cuộc sống, có những người dù gặp khó khăn nhưng vẫn luôn lạc quan. Có những người dù giàu có nhưng vẫn cảm thấy bất an. Sự khác biệt không nằm ở hoàn cảnh mà ở tâm thế của mỗi người. Khi ta hiểu rằng mọi điều xảy đến đều có lý do, ta sẽ không còn sợ hãi hay oán trách. Khi ta biết chấp nhận nhân quả, ta sẽ biết cách sống tốt hơn, từng ngày tạo ra những nhân duyên tốt lành để tương lai được bình an. Nhân quả không phải là sự trừng phạt hay phần thưởng của một đấng quyền năng nào cả, mà đó là kết quả tự nhiên của mọi hành động và suy nghĩ của ta. Nếu ta gieo hạt giống yêu thương, ta sẽ nhận lại sự yêu thương. Nếu ta gieo hạt giống hận thù, ta sẽ nhận lại đau khổ. Đó là quy luật công bằng nhất của vũ trụ. Hãy nhìn lại chính mình. Hôm nay ta đang gieo những hạt giống gì? Trong dòng chảy bất tận của nhân quả, con người không chỉ sống một kiếp, mà là vô số kiếp luân hồi. Những gì ta làm hôm nay không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại, mà còn kéo dài đến những kiếp sau. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói đều để lại dấu ấn trong tâm thức, tạo thành nghiệp. Thứ sẽ theo ta như cái bóng, không mất đi mà chỉ chờ thời điểm thích hợp để trổ quả. Có những người ngay từ khi sinh ra đã được hưởng cuộc sống sung túc, giàu sang, trong khi có những người lại nghèo khổ, chịu nhiều bất hạnh. Có người khỏe mạnh cả đời, có người lại mắc bệnh tật triền miên. Có người luôn gặp may mắn, có người lại lận đận gian truân. Vì sao lại có sự khác biệt đó? Nếu nhìn từ một đời, ta sẽ thấy điều này thật bất công. Nhưng nếu hiểu về luân hồi và nghiệp báo, ta sẽ thấy tất cả đều có nguyên nhân. Trong kinh Phật có dạy, muốn biết kiếp trước mình đã làm gì, hãy nhìn vào cuộc sống hiện tại. Muốn biết kiếp sau mình sẽ ra sao, hãy nhìn vào những việc mình đang làm hôm nay.
Điều này có nghĩa là không có gì xảy ra một cách ngẫu nhiên. Tất cả đều là kết quả của nhân duyên từ nhiều đời trước. Nếu ta từng làm việc thiện, giúp đỡ người khác, tạo phúc lành, thì kiếp này ta sẽ hưởng quả báo tốt. Nếu ta từng gây đau khổ, lừa dối, làm tổn thương người khác, thì kiếp này ta sẽ phải trả giá theo cách nào đó. Có một câu chuyện trong Phật giáo kể rằng, ngày xưa có một người đàn ông giàu có, nhưng lại rất keo kiệt. Ông không bao giờ bố thí cho người nghèo, không quan tâm đến người xung quanh, chỉ chăm lo tích lũy của cải cho riêng mình. Khi chết đi, ông tái sinh thành một người ăn xin. Dù cố gắng thế nào cũng không thể thoát khỏi cảnh nghèo đói. Lúc ấy, ông gặp một vị thiền sư và hỏi, tại sao tôi lại phải chịu cảnh này? Vị thiền sư trả lời, kiếp trước ông có tất cả nhưng không biết chia sẻ. Ông chỉ lo tích lũy mà không biết bố thí. Vì vậy, kiếp này ông phải trải qua cảnh thiếu thốn để hiểu được nỗi khổ của những người nghèo khổ ngày xưa. Người đàn ông nghe xong bừng tỉnh. Từ đó, dù nghèo khổ, ông vẫn cố gắng giúp đỡ những người cùng cảnh ngộ. Khi ông mất đi, kiếp sau, ông tái sinh vào một gia đình khá giả. Nhưng lần này, ông biết sống một cách rộng lượng và nhân hậu hơn. Câu chuyện này cho thấy rằng nghiệp báo không phải là sự trừng phạt, mà là bài học để mỗi người tự nhận ra sai lầm của mình. Nếu ta đã từng gây ra đau khổ, ta sẽ phải trải qua đau khổ để hiểu và sửa đổi. Nếu ta đã từng gieo nhân lành, ta sẽ được hưởng phúc báo như một sự ghi nhận của vũ trụ. Nghiệp không chỉ tồn tại trong một kiếp mà có thể kéo dài qua nhiều đời. Có những người từ nhỏ đã mắc bệnh hiểm nghèo, có những người dù không làm điều gì xấu nhưng vẫn gặp nhiều tai ương. Đó là vì những nghiệp từ quá khứ vẫn chưa được trả hết. Cũng như một hạt giống gieo xuống đất, không phải lúc nào cũng nảy mầm ngay lập tức có hạt mọc sau vài ngày. Có hạt phải mất nhiều năm mới trổ hoa. Nhiều người thắc mắc, nếu nghiệp đã được định sẵn, liệu ta có thể thay đổi số phận của mình không? Câu trả lời là có. Nghiệp có thể được chuyển hóa bằng cách tạo ra những nghiệp lành. Nếu trong quá khứ ta đã làm sai, ta có thể sửa đổi bằng cách sống thiện, giúp đỡ người khác, tu tâm dưỡng tính. Khi ta tạo ra nhiều thiện nghiệp hơn, những nghiệp xấu sẽ dần được hóa giải, giống như một dòng nước trông có thể làm loãng những giọt mực đen. Vì vậy, hiểu được luân hồi và nghiệp báo, ta sẽ không còn trách móc số phận, không còn oán giận cuộc đời. Thay vào đó, ta sẽ biết cách sống tốt hơn từng ngày, để kiếp này và cả những kiếp sau đều được bình an và hạnh phúc. Cuộc đời mỗi người là một bức tranh khác nhau, không ai giống ai. Có người sinh ra trong nhung lụa, chẳng cần lo nghĩ vẫn đủ đầy hạnh phúc. Có người lại chào đời trong cảnh nghèo khó, phải chật vật từng ngày để mưu sinh. Có người trời phú cho trí tuệ hơn người, học gì cũng giỏi, làm gì cũng thành công. Nhưng cũng có người dù cố gắng bao nhiêu vẫn lận đận, vấp ngã hết lần này đến lần khác. Tại sao lại có sự khác biệt ấy? Nếu nhìn bằng con mắt thông thường, ta có thể nghĩ rằng đó là sự may mắn hoặc bất công của số phận. Nhưng nếu hiểu sâu hơn về nhân quả và nghiệp báo, ta sẽ nhận ra rằng tất cả đều có nguyên nhân. Không có gì trên đời là ngẫu nhiên. Mỗi người sinh ra với hoàn cảnh khác nhau, chính là kết quả của những gì họ đã tạo ra trong quá khứ. Có thể là trong kiếp trước, hoặc xa hơn nữa, trong vòng luân hồi bất tận. Trong kinh Phật có câu, muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn nhân đời này. Điều này có nghĩa là những gì ta đang trải qua hôm nay chính là hệ quả của những gì ta đã làm trong quá khứ. Và những gì ta làm hôm nay sẽ quyết định tương lai của ta trong kiếp này và những kiếp sau. Vì sao có người sinh ra đã giàu sang, sung sướng? Người có phúc báo từ kiếp trước thường sinh ra trong gia đình giàu có cha mẹ yêu thương, có điều kiện học hành đầy đủ, cuộc sống thuận lợi hơn người. Họ không phải chịu quá nhiều sóng gió. Từ nhỏ đến lớn đều được hưởng những điều tốt đẹp. Đó là vì trong những kiếp trước, họ đã từng gieo nhiều thiện nghiệp, biết bố thí, giúp đỡ người nghèo khó, sống lương thiện, không lừa lọc, hãm hại ai, đối xử tốt với cha mẹ, kính trên nhường dưới, làm nhiều việc thiện mà không mong cầu báo đáp. Những điều ấy tích tụ thành phúc đức, để rồi kiếp này họ được hưởng những quả lành. Họ có thể không cần quá vất vả mà vẫn có cuộc sống sung túc, vì đã từng gieo nhân giàu có từ trước. Vì sao có người sinh ra đã nghèo khổ, bất hạnh? Ngược lại,
Có những người từ khi sinh ra đã phải đối diện với khó khăn. Họ sinh ra trong gia đình thiếu thốn, phải lo lắng từng miếng ăn, giấc ngủ. Có người bệnh tật triền miên. Có người dù cố gắng bao nhiêu vẫn gặp nhiều trở ngại. Đó là vì trong quá khứ họ đã từng tạo ra những nghiệp xấu như keo kiệt, không biết giúp đỡ người khác, gây đau khổ cho nhiều người, làm tổn hại đến sinh mạng, lừa dối, tham lam, sống ích kỷ, bất hiếu với cha mẹ, ngược đãi người thân. Những hành động ấy tạo thành nghiệp xấu. Và khi nghiệp trổ quả, họ phải trải qua những khó khăn để học cách chuộc lại lỗi lầm của mình. Vì sao có người sinh ra đã thông minh, tài giỏi? Có người chỉ cần học qua một lần là nhớ, tiếp thu nhanh, làm gì cũng dễ dàng thành công. Ngược lại, có người dù chăm chỉ bao nhiêu vẫn chậm chạp, khó tiếp thu, không đạt được kết quả như mong muốn. Điều này cũng không phải ngẫu nhiên. Những người thông minh thường là những người đã từng trau dồi trí tuệ trong nhiều kiếp trước. Họ từng ham học hỏi, nghiên cứu sâu sắc, truyền đạt kiến thức cho người khác. Kiếp này, họ tiếp tục hưởng phước báu đó, sinh ra với trí tuệ hơn người. Còn những người kém thông minh hơn, có thể trong kiếp trước đã từng lười biếng, không chịu học hỏi, hoặc từng gieo nhân si mê, cố chấp, không chịu tiếp nhận điều đúng đắn. Kiếp này, họ phải trả giá bằng sự thiếu sáng suốt, chậm hiểu. Vì sao có người sinh ra đã xinh đẹp, có người lại mang nhiều khiếm khuyết? Ngoại hình của một người cũng là kết quả của nghiệp báo. Người có tướng mạo đẹp, phúc hậu thường là những người trong kiếp trước sống lương thiện, hay nói lời từ ái, không chê bai hay gây tổn thương cho người khác. Ngược lại, những ai sinh ra với khiếm khuyết, xấu xí thường phải chịu nhiều sự tự ti, mặc cảm. Có thể đã từng gây ra nghiệp xấu liên quan đến ngoại hình trong quá khứ. Họ có thể đã từng khinh thường, chế giễu người khác, hoặc làm tổn hại đến thân thể người khác. Vậy có cách nào thay đổi số phận không? Câu trả lời là có. Nhân quả không phải là sự trừng phạt, mà là bài học giúp ta sửa đổi để trở nên tốt đẹp hơn. Nếu hiện tại ta đang gặp khó khăn, đừng oán trách số phận, mà hãy hiểu rằng đó là cơ hội để ta thay đổi. Nếu muốn có cuộc sống sung túc, hãy học cách bố thí, chia sẻ với người khác. Nếu muốn thông minh, hãy trau dồi trí tuệ, đọc sách, học hỏi điều hay. Nếu muốn có ngoại hình ưa nhìn, hãy sống thiện lành, luôn nói lời tốt đẹp, từ bi với mọi người. Nếu muốn tránh bệnh tật, hãy giữ gìn thân tâm trong sạch, không sát sinh, không làm điều ác. Những gì ta làm hôm nay sẽ quyết định tương lai của ta. Hãy gieo những hạt giống tốt để cuộc sống về sau được an lành hơn. Nhìn sâu vào nhân quả, ta sẽ không còn trách móc số phận, không ganh tị với ai, mà chỉ chuyên tâm vào việc sống tốt từng ngày. Mọi khó khăn ta gặp hôm nay chỉ là nghiệp cũ đang trổ quả. Khi ta chấp nhận, sám hối và thay đổi, ta sẽ từng bước chuyển hóa được nó. Và khi ta sống đúng với đạo lý, cuộc đời ta sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Không chỉ trong kiếp này mà còn trong nhiều kiếp sau. Trong cuộc đời, có những người chỉ lướt qua ta như một cơn gió thoảng, nhưng cũng có những người xuất hiện và ở lại thật lâu, khắc sâu vào tâm khảm. Có người khiến ta hạnh phúc, có người làm ta đau lòng, có người đến để nâng đỡ ta, có người lại gieo cho ta những nỗi đau khôn nguôi. Dù yêu thương hay hận thù, dù trân quý hay dằn vặt, tất cả những mối quan hệ ấy không phải là ngẫu nhiên, mà đều có nhân duyên từ những kiếp trước. Nhân duyên trong cuộc đời không phải chỉ bắt đầu từ lúc ta gặp ai đó trong kiếp này. Nó đã được dệt nên từ những sợi chỉ vô hình của nhân quả trong nhiều đời trước. Nếu kiếp này ta gặp ai đó và giữa ta và họ có ân tình, có duyên phận, đó là vì chúng ta đã từng có mối liên hệ với nhau từ trước. Có người vừa gặp đã yêu, như thể đã quen nhau từ lâu. Cũng có những người dù yêu sâu đậm nhưng lại không thể đi cùng nhau đến cuối đời. Có người yêu nhau hạnh phúc, có người lại giày vò nhau trong khổ đau. Tất cả những điều ấy đều không phải ngẫu nhiên. Trong kinh Phật có nói, vợ chồng là duyên, có duyên sâu thì ở bên nhau lâu dài, có duyên mỏng thì chóng phai, có duyên lành thì bên nhau hạnh phúc, có duyên oan trái thì gặp nhau để trả nợ. Nếu kiếp trước ta và ai đó có duyên lành, đã từng yêu thương, giúp đỡ nhau, tích phúc cho nhau, thì kiếp này ta gặp lại nhau trong sự viên mãn. Nhưng nếu kiếp trước ta mắc nợ ai đó, nợ tình, nợ tiền, nợ sự quan tâm, thì kiếp này ta gặp lại để trả nợ.
Đó là lý do có những mối tình thật đẹp nhưng lại dang dở. Có những cặp đôi dù không hạnh phúc nhưng vẫn không thể rời xa nhau. Người ta vẫn nói sinh con ra, nợ con một đời. Mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái cũng không phải tự nhiên mà có. Một đứa con đến với cha mẹ có thể là để báo ân, nhưng cũng có thể là để đòi nợ hoặc trả nợ. Nếu con là duyên lành, đó là những đứa con hiếu thảo, yêu thương cha mẹ, mang lại niềm vui và hạnh phúc. Nếu con là duyên nợ, có thể đó là những đứa con khiến cha mẹ phải lo lắng, hy sinh nhiều nhưng không nhận lại được gì. Nếu con là duyên oan trái, đó có thể là những đứa con ngỗ nghịch, gây đau khổ cho gia đình. Tất cả đều là những nhân duyên từ kiếp trước. Mỗi đứa con đến với ta đều mang theo một ý nghĩa nào đó. Có những người ta mới gặp mà đã thân quen như tri kỷ, nhưng cũng có những người dù quen biết đã lâu vẫn không thể thấu hiểu nhau. Có những người đến để giúp ta lúc khó khăn, có người lại đến để thử thách ta. Một người bạn tốt có thể là người từng chịu ơn ta trong kiếp trước và nay quay lại để báo đáp. Ngược lại, một người luôn gây phiền phức cho ta có thể là người ta từng nợ trong quá khứ, và kiếp này họ đến để lấy lại những gì họ đã mất. Có những người ngay từ lần gặp đầu tiên ta đã không có thiện cảm, thậm chí ghét bỏ, dù họ chưa từng làm gì tổn hại đến ta. Có những người liên tục gây khó khăn, cản trở ta, dù không có lý do rõ ràng. Tại sao lại như vậy? Trong Phật giáo có một khái niệm gọi là oan gia trái chủ, chỉ những người mà ta đã từng gây tổn thương, bất công trong kiếp trước. Nếu kiếp trước ta nợ họ một món nợ lớn, làm họ đau khổ, mất mát, thì kiếp này họ sẽ quay lại để đòi lại công bằng. Chính vì vậy, thay vì oán giận những người làm tổn thương ta, hãy hiểu rằng đó có thể là một phần của nghiệp báo, và hãy tìm cách hóa giải bằng lòng từ bi. Khi ta đối xử với họ bằng sự cảm thông và nhẫn nhịn, ta có thể chuyển hóa duyên nợ xấu thành duyên lành. Hiểu được rằng những mối quan hệ trong đời đều có nhân duyên từ trước, ta sẽ không còn trách móc hay oán giận. Thay vào đó, ta có thể chủ động tạo những duyên lành, hóa giải những duyên nợ để sống một đời an nhiên hơn. Gieo nhân lành, hãy đối xử tốt với mọi người, giúp đỡ những ai ta có thể giúp, trả nợ ân tình nếu ai đó đã giúp ta, đừng quên báo đáp. Nếu ta đã nợ ai đó, hãy cố gắng hoàn trả. Buông bỏ oán hận, nếu có người làm ta tổn thương, đừng cố chấp hận thù mà hãy tìm cách hóa giải. Tích phúc cho tương lai, những gì ta làm hôm nay sẽ quyết định nhân duyên của ta trong những kiếp sau. Hãy nhớ rằng không có ai bước vào cuộc đời ta một cách vô nghĩa. Mọi người đến và đi đều có một lý do nào đó. Khi ta học được bài học của nhân duyên, biết chấp nhận và buông bỏ đúng lúc, ta sẽ không còn bị cuốn vào những khổ đau của duyên nợ, mà có thể sống an nhiên giữa cuộc đời đầy biến động này. Bệnh tật, tai nạn hay những thử thách trong cuộc đời có thực sự là nghiệp báo từ quá khứ hay không? Đây là câu hỏi mà nhiều người vẫn luôn trăn trở khi chứng kiến hoặc chính bản thân trải qua những khổ đau tưởng chừng không có lý do. Có những người từ khi sinh ra đã phải đối mặt với bệnh tật nan y. Có những người cả đời lao đao vì tai nạn, mất mát, đau thương. Có người nỗ lực không ngừng nhưng vẫn gặp nhiều trắc trở, thất bại. Tại sao lại có những điều này xảy ra? Theo quan điểm của Phật giáo, không có gì trên đời này xảy ra một cách ngẫu nhiên. Mọi thứ đều là kết quả của nhân duyên và nghiệp báo. Bệnh tật, tai nạn hay những thử thách trong cuộc sống không chỉ đơn thuần là sự không may mắn, mà chúng có thể là hậu quả của những hành động trong quá khứ, dù là kiếp này hay những kiếp trước. Khi một đứa trẻ sinh ra đã mắc bệnh bẩm sinh, nhiều người thường cho rằng đó là do di truyền, do môi trường hoặc do yếu tố y học nào đó. Nhưng theo luật nhân quả, đó có thể là nghiệp báo từ kiếp trước. Nếu trong quá khứ, một người từng gây tổn hại đến thân thể của người khác, lấy đi sinh mạng hoặc làm điều ác, thì có thể kiếp này họ sẽ phải chịu những đau đớn về thể xác để cân bằng nghiệp lực. Những căn bệnh nan y, những đau khổ về thể xác không phải là sự trừng phạt, mà là cách để một người trả nghiệp, học bài học và thanh lọc tâm hồn. Tai nạn cũng vậy. Nhiều người gặp tai nạn bất ngờ mà không hiểu vì sao mình lại phải trải qua những mất mát ấy. Có người bị thương, mất đi một phần cơ thể. Có người mất đi người thân yêu. Có người bị cuốn vào những sự kiện đầy bi kịch mà bản thân họ không hề mong muốn. Khi đối diện với những tình huống này, nếu không hiểu về luật nhân quả
con người dễ rơi vào trạng thái đau khổ, oán trách số phận và cảm thấy bất công. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, chúng ta sẽ thấy rằng mọi thứ đều có lý do. Một người gặp tai nạn có thể là đang trả một món nợ từ kiếp trước. Có thể trong quá khứ họ đã vô tình hoặc cố ý gây ra tổn thương cho người khác. Có thể họ từng tước đi sự sống của một ai đó, và nay họ phải trải qua nỗi đau tương tự để hiểu được cảm giác ấy. Hoặc cũng có thể họ đang trải qua một thử thách để hoàn thiện tâm hồn, để học được bài học quan trọng nào đó mà họ chưa nhận ra. Không phải tất cả bệnh tật hay tai nạn đều là do nghiệp báo xấu. Đôi khi đó là cơ hội để một người tu sửa bản thân, để giác ngộ về sự vô thường của cuộc sống. Có những người nhờ bệnh tật mà tìm ra giá trị thật sự của cuộc đời, biết trân quý từng phút giây và sống ý nghĩa hơn. Có những người sau khi trải qua tai nạn, mất mát lại trở nên mạnh mẽ hơn, bao dung hơn, biết yêu thương nhiều hơn. Nếu ai đó đang chịu đựng bệnh tật hoặc tai nạn, thay vì oán trách, hãy nhìn nhận nó như một cơ hội để hóa giải nghiệp lực. Khi ta chấp nhận và đối diện với những thử thách bằng tâm thế an nhiên, ta sẽ có thể chuyển hóa nghiệp xấu thành duyên lành. Thay vì than trách số phận, ta có thể dùng những khổ đau ấy để học cách yêu thương hơn, sống thiện lành hơn, giúp đỡ nhiều người hơn. Phật dạy rằng nghiệp có thể được chuyển hóa. Khi ta hiểu được luật nhân quả, ta sẽ không còn sợ hãi hay oán giận những gì đang xảy ra với mình. Thay vào đó, ta sẽ biết cách sống tốt hơn, tích đức, tạo phúc, làm nhiều điều thiện để những kiếp sau không còn phải chịu những đau khổ tương tự. Mỗi khó khăn trong cuộc đời đều có một ý nghĩa nhất định. Dù là bệnh tật hay tai nạn, nếu ta biết đón nhận với tâm thế bình an, ta sẽ tìm thấy sự thanh thản trong chính những điều tưởng chừng như bất công nhất. Và khi ta không còn chấp niệm, không còn oán hận, những khổ đau ấy sẽ dần tan biến, nhường chỗ cho sự an nhiên trong tâm hồn. Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao có người sinh ra đã sống trong nhung lụa, mọi thứ thuận lợi mà không cần phải nỗ lực quá nhiều, trong khi có người dù làm lụng vất vả vẫn không thoát khỏi cảnh nghèo khó? Có những người chỉ cần nắm bắt cơ hội là thành công rực rỡ, trong khi có những người dù cố gắng hết sức vẫn không thể đạt được điều họ mong muốn. Vậy giàu hay nghèo, thành công hay thất bại, tất cả có phải chỉ phụ thuộc vào sự nỗ lực trong đời này, hay còn do nghiệp báo từ quá khứ chi phối? Phật giáo dạy rằng mọi sự trên đời đều có nguyên nhân, và không có gì xảy ra một cách ngẫu nhiên. Con người sống trong đời này không chỉ mang theo trí tuệ và khả năng mà họ rèn luyện trong hiện tại, mà còn mang theo nghiệp báo từ vô lượng kiếp trước. Nghiệp báo này bao gồm cả những phúc báo đã tích lũy và những nghiệp xấu đã tạo ra. Vì vậy, giàu ân nghèo, thành thất bại không chỉ là kết quả của sự cố gắng, mà còn liên quan đến phúc đức và nghiệp lực của mỗi người. Những người sinh ra đã có cuộc sống sung túc, giàu sang thường là những người trong nhiều kiếp trước đã biết tích lũy phước báu, làm nhiều việc thiện, bố thí, giúp đỡ người khác, sống với tâm từ bi và chân thật. Khi một người biết hành thiện, họ không chỉ giúp đỡ những người xung quanh mà còn gieo trồng những hạt giống phúc lành cho chính mình. Khi đủ duyên, những hạt giống này sẽ nảy mầm, mang đến cho họ một cuộc đời thuận lợi, may mắn và thành công dễ dàng hơn so với người khác. Mỗi hành động nhỏ từ hôm nay đều có thể tạo nên những thay đổi lớn trong tương lai. Đừng đợi đến ngày mai mới bắt đầu, hãy gieo những hạt giống tốt đẹp ngay từ giây phút này. Nếu những chia sẻ này mang đến cho bạn sự bình an, hãy để lại một bình luận về suy nghĩ của bạn, chia sẻ video đến những người thân yêu và nhấn đăng ký để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá trí tuệ Phật Pháp. Mỗi sự tương tác của bạn không chỉ giúp lan tỏa năng lượng tích cực mà còn là động lực để chúng tôi mang đến nhiều nội dung ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn luôn an yên và hạnh phúc.